Tôi nói cho cô biết, nhà người ta chồng bảo vợ nghe, chồng đe vợ sợ. Tại sao? Tại sao cái nhà này gà má cứ gáy te te là thế nào? Ai gáy? Anh bảo ai gáy? Chính cô là gáy nhá. Này nhá, từ ngày lấy anh về đến đây em chưa bao giờ cãi anh nửa lời nhá. Anh đừng có đặt điều. Thì không cãi nửa lời, nhưng mà ẩn sâu trong cái ánh mắt ý, ẩn sâu trong ánh mắt là mũi tên hòn đạn, cô hiểu chưa? Hả? Anh thích gây sự với tôi đúng không? Tôi đang thích gây sự đây. Nói cho cô biết nha, bây giờ tôi đang thích đây, đang thích là